Xin kính chào quý vị. Trong 11 tháng đầu năm 2025, xuất khẩu gẹ của Việt Nam đạt 81 triệu đô la, tăng 9% so với cùng kỳ năm 2024. Trong đó, thị trường Mỹ chiếm hơn 82%, tương đương gần 67 triệu đô la, tăng 15% so với cùng kỳ. Tỷ trọng áp đảo này cho thấy Mỹ đang chi phối xuất khẩu gẹ của Việt Nam, nhưng đồng thời cũng đặt ngành vào trạng thái rủi ro cao trước những thay đổi chính sách từ thị trường này. Riêng tháng 11 năm 2025, xuất khẩu gẹ đạt gần 10 triệu đô la, trong đó Mỹ chiếm hơn 86% kim ngạch, tăng 17% so với cùng kỳ năm 2024. Nhu cầu tại Mỹ, đặc biệt với nhóm thịt ghẹ thanh trùng, tiếp tục là động lực chính khi thị trường này phụ thuộc lớn vào nguồn cung nhập khẩu. Theo số liệu của Bộ Nông nghiệp Mỹ, những năm gần đây, Mỹ nhập khẩu khoảng 62 triệu pound thịt ghẹ thanh trùng mỗi năm, và phần lớn nguồn nhập khẩu này có thể bị tác động nếu các hạn chế theo đạo luật bảo vệ động vật có vú biển MMPA được áp dụng rộng. Theo quy định của cơ quan nghề cá thuộc Cục Quản lý Khí quyển và Đại dương Quốc gia Hoa Kỳ NOAA, từ ngày 1 tháng 1 năm 2026, các sản phẩm thủy sản nhập khẩu từ những nghề cá không được công nhận tương đương sẽ bị cấm nhập khẩu vào Mỹ. Đồng thời, NOAA cũng lưu ý rằng ngay cả khi một lô hàng không thuộc diện cấm, nhưng trùng mã số với biểu thuế hài hòa Hoa Kỳ HTS và nước xuất xứ với nhóm bị cấm, hàng hóa vẫn có thể phải kèm chứng nhận thủy sản, sản phẩm thủy sản đạt yêu cầu xuất khẩu vào Hoa Kỳ COA. Điều này có thể làm tăng chi phí tuân thủ và kéo dài thời gian thông quan. Trong một diễn biến gần đây, Tòa án Thương mại Quốc tế Mỹ đã ban hành lệnh đình chỉ vụ kiện giữa Viện Thủy sản Quốc gia Mỹ NFI, Hiệp hội Nhà hàng Quốc gia Mỹ NRA cùng một số doanh nghiệp thủy sản Mỹ với chính phủ Hoa Kỳ liên quan đến việc thực thi MMPA. Theo đó, ngày hiệu lực 1 tháng 1 năm 2026 của lệnh cấm nhập khẩu ghẹ từ Việt Nam, Philippines, Indonesia và Sri Lanka được tạm hoãn cho đến khi NOAA và NMFS hoàn tất việc xem xét lại khả năng so sánh tương đương trong bảo vệ động vật có vú biển. Tuy nhiên, tạm hoãn không đồng nghĩa với việc rủi ro đã hết. Đây được xem là khoảng thời gian vàng để Việt Nam hoàn thiện hồ sơ, củng cố bằng chứng, tuân thủ và chuẩn hóa chuỗi truy xuất nhằm đáp ứng yêu cầu của MMPA trong giai đoạn tới. Bên cạnh Mỹ, EU đang nổi lên là thị trường điểm sáng với kim ngạch xuất khẩu ghẹ trong 11 tháng đầu năm 2025 đạt gần 3 triệu đô la, tăng 109% so với cùng kỳ. Đáng chú ý, xuất khẩu sang Pháp và Bỉ tăng trưởng ở mức 3 con số, lần lượt là 121% và 952%. Ngược lại, xuất khẩu sang các thị trường CPTPP và Trung Quốc ghi nhận xu hướng giảm. Trên thị trường thế giới, các nhà nhập khẩu ngày càng ưu tiên truy xuất nguồn gốc bền vững, MSC, FIP và sản phẩm chế biến giá trị gia tăng, buộc doanh nghiệp Việt Nam phải thích ứng nhanh hơn về quy trình và hồ sơ. Đây cũng là hướng đi quan trọng để giảm mức độ phụ thuộc vào biến động chính sách của một thị trường đơn lẻ. Với đà tăng trưởng hiện nay, xuất khẩu ghẹ Việt Nam được kỳ vọng có thể duy trì trong năm 2026 nếu Mỹ tiếp tục cho phép nhập khẩu trong thời gian NOAA, NMFS xem xét lại và Việt Nam nhanh chóng chuẩn hóa hồ sơ tuân thủ theo MMPA. EU nhiều khả năng tiếp tục là điểm tựa, song tăng trưởng sẽ đi kèm với điều kiện ngày càng khắt khe, trong đó truy xuất bền vững chế biến sâu đang trở thành vé vào cửa phổ biến với ghẹ Việt Nam. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.